Chào các bạn, ngày hôm nay mình sẽ trên tay cho các bạn xem một cái camera IP ngoài trời tên là iMount Bullet IPC G26E. Mình mua cái camera này ấy, thì là để gắn cho cái hệ thống chuông thông minh của mình ở ngoài cổng. Cái lý do mình chọn cái camera này là bởi vì là nó có chức năng đàm thoại hai chiều và có kết nối qua dây LAN, do là cái sóng wifi ở phía bên ngoài nhà mình nó không được tốt cho lắm. Thì đây là vỏ hộp của cái camera. Thì cũng như là các cái camera khác của hãng iMount thì vỏ hộp là nó màu da cam. Phía mặt trước thì chúng ta sẽ có in hình của cặp camera. Đấy, tên hãng iMount. Đấy, dòng sản phẩm Bullet. Đấy, một vài chức năng ví dụ như khả năng quay video 1080. Cạnh bên thì chúng ta sẽ có giới thiệu về cái phần mềm, vài chức năng của cái phần mềm khi chúng ta cài trên điện thoại đấy. Ví dụ như khả năng remote viewing này, thông báo này, khả năng qua chơi lại video này, và cái mã QR code để download cái phần mềm quản lý cái camera này trên hệ điều hành iOS và Android. Mặt sau của hộp thì có in thông số của cái camera này, ví dụ như chuẩn lén video là H265 này, độ phân giải là 1080 Full HD này, khả năng đàm thoại hai chiều này, chức năng phát hiện chuyển động này, chuông báo động với cái âm lượng tối đa là 110 decibel, khả năng chịu nước. Đấy, kết nối wifi với hai anten, chuẩn MIMO. Đấy, có lưu trữ trên cloud nhé, hỗ trợ thẻ nhớ micro SD. Đấy. Cạnh còn lại thì cũng in thông số của cái camera này thôi, ví dụ như ngày sản xuất rồi model gì này. Đấy, nhà máy sản xuất, mã vạch các thứ. Mặt trên thì không có gì ngoài chữ iMount. Camera này thì mình mua ở trên Shopee do nhà phân phối Song Phát bán với giá là chưa đến 1 triệu đồng. Bây giờ chúng ta sẽ mở xem bên trong có gì nhé. Bên trong chúng ta sẽ có sách hướng dẫn sử dụng bằng tiếng Việt các bạn nhé. Một cũng chắc là cũng hướng dẫn sử dụng và lưu ý gì đấy bằng bằng rất nhiều thứ tiếng nhé, có cả tiếng Anh, tiếng Trung, tiếng Hàn Quốc, tiếng Nhật các kiểu, đầy đủ hết. Tờ này là các hướng dẫn quan trọng và cảnh báo nguy hiểm. Một cái stick, cái này dùng để dán lên cái bề mặt mà chúng ta sẽ bắt camera vào để chúng ta khoan lỗ cho nó dễ. Đấy, đây là 3 cái dấu để chúng ta khoan lỗ vào khi bắt lên tường. Ở giữa hộp chúng ta sẽ có nhân vật chính, đây là chính là chiếc camera của chúng ta này. Mình sẽ để sang một bên trước đã nhé. Có những cái là hỗ trợ để khi chúng ta đấu dây. Cái này để dùng để chống nước này. Còn đây là cục nguồn nhé. Điện áp đầu vào là từ 100 đến 240V này. Điện áp đầu ra là 12V 1A này. Cục nguồn màu trắng. Bộ ốc vít để bắt camera vào tường. Có cả tích kê nhé. Hết. Đây là nhân vật chính của chúng ta này. Mặt trước chúng ta sẽ có phần ống kính camera này, phần cảm biến chuyển động, đèn flash,
Cảm biến chuyển động này thì sử dụng là hồng ngoại các bạn nhé, độ nhạy rất cao. Bên dưới sẽ có tem ghi thông tin về một cái đoạn QR code dùng để khi kết nối. Đây là khe cắm thẻ nhớ và nút reset nằm bên trong này. Đây là loa đàm thoại 2 chiều. Phía hai bên thì có hai cái anten. Trên không có gì. Đây phần chân đế, có một ốc vít để điều khiển. Điều khiển này nhá, chúng ta siết ốc này vào là sẽ chặn lại. Kết nối thì qua dây LAN và một đường cấp nguồn. Để sử dụng camera thì chúng ta sẽ phải tải một cái phần mềm tên là iMount Live. Đây là cái phần mềm chúng ta cần phải tải về để sử dụng. Thì ở đây mình đã tải sẵn rồi. Việc thêm camera cũng rất là đơn giản. Chúng ta chỉ cần quét một cái mã QR code trên camera và điền cái thông số mạng wifi nếu mà chúng ta dùng wifi. Còn nếu mà dùng mạng LAN thì chỉ cần cắm LAN vào, nó sẽ cài đặt vào. Trong cái giao diện sử dụng ấy thì cũng nó sẽ như thế này. Đấy, khi chúng ta bấm vào thì nó sẽ ra cái view trực tiếp của camera. Bên dưới thì có các cái nút cơ bản như là nút chụp hình, nút đàm thoại 2 chiều, nút ghi hình. Đây là cái nút chuông báo động và cái nút bật đèn. Đấy, khi chúng ta bật đèn, nhìn thấy camera bên ngoài nó đã sáng. Đấy, đèn flash. Còn bấm bên này là nó sẽ báo chuông. Trong phần cài đặt thì chúng ta sẽ có cài đặt những cái thông số cơ bản của cái camera. Đấy, ví dụ như muốn thay đổi mật khẩu rồi là cái hình ảnh phía đại diện của cái camera như thế nào. Phần filter này thì thông tin về modem rồi là serial number và firmware đang sử dụng, các tính năng. Bên dưới là một alarm setting thì có phần notification. Thì cái phần này là cài đặt về những cái thông báo. Ví dụ như là các cái thông báo về báo động này, rồi các tin nhắn cùng với hình ảnh này, các cái thông báo nó sẽ đi cùng với các hình ảnh này. Bên dưới này là khi mà cái camera này bị mất tín hiệu hoặc gì đấy thì nó cũng sẽ hiện thông báo lên. Phần alarm setting thì sẽ có cái phần smart motion detect, có nghĩa là phát hiện chuyển động ấy. Thì chúng ta có thể cài đặt cái chế độ phát hiện chuyển động này theo những ngày trong tuần. Độ nhạy thì có 6 mức. Đấy. Và có một phần là để tùy chỉnh cái vị trí mà chúng ta muốn nó báo động. Ví dụ mình hiện tại là mình đang set là chỉ cái khu vực này, nếu mà có phát hiện được chuyển động ấy, thì nó mới báo động. Còn nếu mà những cái chuyển động ngoài cái khu vực này thì sẽ không báo động. Đấy, các bạn có thể đánh dấu. Đấy, các bạn muốn phần nào thì các bạn đánh dấu vào, xong nó xếp lại. Đấy. Ví dụ như mình chỉ đánh dấu cái phần mình cần thì mình đánh dấu thế. Đấy, phần alarm sound này thì là khi mà phát hiện chuyển động ấy, thì nó sẽ nháy còi, nó hú còi và nháy đèn luôn ở camera. Thì nếu mà các bạn muốn như thế thì các bạn đánh dấu vào cái mục này. Còn nếu không thì nó chỉ báo động trên điện thoại các bạn, chứ nó không báo động ở trên camera. Đấy, bên dưới là phần lưu trữ. Thì camera có khả năng lưu trữ trên thẻ nhớ này, rồi qua đầu thu này, hoặc là trên cloud. Mà mình thì hiện tại là mình không dùng thẻ nhớ mà mình lưu thẳng vào đầu thu. Đấy. Còn
Cloud thì nó chỉ lưu được những cái phát hiện chuyển động thôi, chứ nó không lưu được luôn toàn bộ cái nội dung ghi camera. Đấy. Muốn được lưu được toàn bộ nội dung camera thì các bạn phải sử dụng thẻ nhớ hoặc là đầu thu. Đây là bên dưới là phần device setting, thì phần này là phần điều chỉnh về cái đèn. Đấy, khi mà báo động thì các bạn muốn bật đèn lên thì các bạn bật đèn. Đấy. Còn cái mức độ đèn sáng nó có 4 chế độ, 4 mức độ. Khi mà muốn ghi âm khi mà quay phim mà muốn ghi âm thì các bạn quay lại, mà các bạn muốn ghi âm thì các bạn đánh dấu vào đây. Đấy, phần này là phần bảo mật cái thông tin của các bạn. Mục share này thì chúng ta có thể share với các thành viên khác ở trong gia đình sử dụng account khác. Đấy, ví dụ như đây mình đang share cái camera này cho cái tài khoản của vợ mình. Đấy, phần này chúng ta có thể điều chỉnh cài đặt về mạng. Mình không dùng wifi nên là mình tắt cái phần này đi. Phần more này thì có thể chỉnh vài thông số khác, ví dụ như là cái điều chỉnh về cái đèn hồng ngoại để bật khi mà trời nó tối quá thì nó sẽ bật lên cái đèn hồng ngoại. Mình để đây chế độ tự động, còn nếu các bạn tắt đi thì nó sẽ không bao giờ bật cái đèn đấy. Device indication này là cái đèn màu xanh ở camera. Nếu mà chúng ta bật lên ấy, thì khi camera hoạt động ấy, nó sẽ có một cái đèn. Tắt đi thì nó sẽ không còn đèn đấy nữa. Device beep này là cái tiếng báo động ra camera, ví dụ khi nó kết nối hoặc là khi gặp lỗi thì đấy nó sẽ kêu. Đấy, đây là phần đảo ngược hình ảnh. Đấy, đây một số cái thông số khác, ví dụ múi giờ, rồi là ngày tháng, định dạng ngày tháng. Đây khởi động lại. Mình cũng thử kết nối cái camera này với cái hệ thống Apple HomeKit thì hoạt động rất là tốt. Đây, ví dụ như cái camera mình đang kết nối với lại Apple HomeKit đây, thì nó rất là nét. Nói chung là mình thấy xem ở trên cái phần mềm Apple Home này nó còn nét hơn cả khi mà chúng ta xem bằng cái LED và không bị delay nhé, như cái phần mềm iMouse nhé. Bởi vì nó sử dụng cái link trực tiếp từ thiết bị không qua server. Đấy. Các bạn nhìn thấy đây là cái camera của mình. Thời điểm là 9 giờ tối, ngoài đường chỉ có đèn đường thôi nhé, không hề có ánh sáng mặt trời, mà nó rất là nét. Đây là đoạn video mình quay bằng camera này ở trong nhà với điều kiện đủ sáng. Còn đây là đoạn video mình quay ở ngoài trời buổi tối trong điều kiện là có đèn đường. Mình có bật thử cả đèn flash của camera lên, các bạn có thể nhìn thấy đoạn này. Mình rất ấn tượng với khả năng quay video thiếu sáng của cái camera này. Đây là cái đoạn video mình quay vào ban đêm trong cái điều kiện không có đèn đường. Chỉ có một nguồn sáng duy nhất là một cái đèn 7W gắn ở trên tường thôi, chiếu xuống dưới đất. Đấy, các bạn có thể nhìn thấy chất lượng video của nó vẫn rất tốt và chưa cần phải bật đến cái đèn hồng ngoại. Còn đây là video quay lại trong điều kiện là thiếu sáng hoàn toàn. Khi mà camera phát hiện được có vật chuyển động ở cái vùng mà chúng ta cảnh báo ấy, thì nó sẽ hiện một cái thông báo như thế này. Kích vào ấy, thì nó sẽ phát lại các đoạn video mà quay lại cái cảnh cái vật chuyển động.
Đây là giao diện khi mà chúng ta xem lại các cái video cảnh báo ở trên cloud này, được lưu trên cloud. Chúng ta có thể chọn bất kỳ một cái nào là có thể xem được. Chọn ngày. Còn đây là cái giao diện mà khi chúng ta xem lại cái video đã được lưu trữ. Video review về camera iMount ULED IPC G26e của mình đến đây là hết. Nhìn chung, đây là một chiếc camera ngoài trời có chức năng đàm thoại 2 chiều đáng mua trong tầm tiền. Cái điều mà mình luyến tiếc nhất ở cái camera này đó chính là chưa có khả năng thông minh phát hiện được cái chuyển động của con người đối với những cái vật thể khác. Tuy nhiên với cái giá tiền như thế này thì chúng ta cũng có thể là rất là hài lòng với camera này rồi. Cái video này hy vọng là sẽ giúp ích cho các bạn trong việc tìm mua một cái camera ngoài trời. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo nhé.